Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Các bạn thân mến, với đa số mọi người thì việc săn lùng kho báu chỉ có trong tiểu thuyết và phim ảnh như Đảo Dấu Vàng hay Indiana Jones. Nhưng ngoài đời thực, có những kho báu thất thụ đã được khám phá ở ngay chợ trời hay cửa hàng bán đồ cũ. Và vô tình, chúng đã đem lại cho người mua những khoản tiền khổng lồ. Nếu bạn là một người thích sưu tầm đồ cũ, thì bạn hãy xem kỹ lại những món đồ của mình nhé. Biết đâu, bạn lại đang cất giữ một kho báu đấy. Nhưng trước khi bạn đi kiểm tra lại những món đồ cũ của mình có giá trị hay không, thì hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về 7 người may mắn mua đồ cũ phế liệu nhưng bán được tiền tỷ và trở thành giàu có đáng ngưỡng mộ hôm nay nhé. Bảy. Mua ấm trà 500.000, bán được 18 tỷ. Một cái ấm trà không có nắp, thậm chí tay cầm cũng bị hư hỏng, nhưng lại có giá lên đến 18 tỷ đồng. Liệu có ai sẽ tin về câu chuyện này? Câu chuyện tưởng như đùa này hoàn toàn có thật. Khi một người chuyên đi săn đồ cũ giá rẻ đã mua một chiếc ấm sứ có màu xanh trắng bị mất nắp và có một tay cầm bị hỏng với giá 15 bảng Anh, khoảng 500.000 đồng. Anh ta nghĩ rằng đây là một loại sứ phổ biến và không có gì quý hiếm. Tuy nhiên, chiếc ấm này lại được xác định là tác phẩm đầu tiên của John Barlam, người thợ gốm sứ huyền thoại ở Mỹ. Ông Barlam rời Anh vào khoảng năm 1763 để đến kinh doanh tại bang South Carolina, Mỹ. Song việc kinh doanh của ông John đã phải chấm dứt bởi cuộc cách mạng Mỹ và hầu như không có bất kỳ tác phẩm nào về công trình của ông tồn tại ngày nay. Sau cùng, ấm trà quý hiếm này đã được mua với giá 575.000 bảng Anh, tương đương 18 tỷ đồng. Và hiện nay, nó được trưng bày tại Bảo tàng Nghệ thuật Metropolitan. 6. Mua nhẫn 300.000, bán được 22 tỷ. Mỗi người trong chúng ta chắc hẳn đều đã từng mua đồ second hand, nhưng các bạn có biết rõ giá trị món đồ mình mua hay không? Một người phụ nữ đến từ Anh, 33 năm trước, đã mua một chiếc nhẫn cũ với mức giá chỉ 10 bảng Anh, tương đương khoảng 300.000 đồng. Cô cho rằng đó là chiếc nhẫn thủy tinh phổ thông rẻ tiền. Nếu như không có biến cố gia đình buộc cô phải bán mọi thứ để trả nợ, thì có lẽ viên kim cương vẫn sẽ mãi nằm xó. Viên kim cương được xác định nặng 26,27 carat và được đấu giá lên tới 740.000 bảng Anh, khoảng 22 tỷ đồng. Từ kho báu trời cho, cô đã thành lập một công ty chuyên giám định đồ cổ. Cô còn dùng số tiền kiếm được từ chiếc nhẫn để viết sách, hy vọng có thể bán chúng để có tiền giúp đỡ các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn. Cô ấy quả là một người phụ nữ tốt bụng đúng không nào? Năm. Mua đống phế liệu 12 tấn, bán được 60 tỷ. Chúng ta thường nghĩ phế liệu là đồ bỏ đi, nó chỉ có thể mang lại cho người bán chút đỉnh tiền. Ít ai nghĩ rằng chúng chứa cả gia tài. Nhưng mọi chuyện đều có thể khác khi thằng may mắn chịu mỉm cười. Một người đàn ông làm thợ xây đã trở thành triệu phú sau khi mua được 12 tấn phụ kiện bao gồm công tắc đèn, mũ, hộp thư và tay nắm cửa với giá hơn 600 triệu đồng. Và ông hy vọng có thể bán được giá gấp 3 lần khi bán chúng dưới dạng phế liệu. Tuy nhiên, may mắn lại đến với ông khi những chiếc tay nắm cửa tưởng rằng bỏ đi đó được làm hoàn toàn bằng đồng và được chế tác bởi một công ty Ý đã đóng cửa cách đây hơn 55 năm. Và đống phế liệu ấy đã biến thành một kho báu với tổng trị giá lên đến hơn 60 tỷ. Chắc không ít bạn hy vọng may mắn này có thể đến với mình một lần trong đời. Bốn. Mua đồ chơi cũ, phát hiện kho báu nửa tỷ. Thử tưởng tượng, một ngày đẹp trời, bạn mua về một món đồ second hand để dùng tạm và bất ngờ phát hiện hàng chục chiếc nhẫn kim cương trong đó, bạn sẽ làm gì? Hẳn không ít người sẽ nhảy lên sung sướng vì vừa trúng giải xổ số độc đắc vậy. Thật khó tin, nhưng một cặp đôi sống tại thành phố Toronto, Canada đã vô cùng may mắn khi bất ngờ phát hiện những chiếc nhẫn kim cương trong món đồ chơi cũ kỹ mà họ mua với giá chỉ 1,5 bảng Anh, tương đương 45.000 đồng. Sau đó, cặp đôi muốn tìm lại chủ nhân thực sự của kho báu cất giấu trong hộp đồ chơi đó, nhưng không ai lên tiếng nhận. Sau khi mang ra hiệu trang sức để định giá thì họ được biết 6 chiếc nhẫn kim cương đó có giá lên tới 14.000 bảng Anh, tương đương khoảng 500 triệu đồng. Vậy là chỉ bỏ ra vài đồng bạc lẻ, cặp đôi này đã may mắn sở hữu số tiền lớn, không khác gì trúng số độc đắc. 3. Mua chiếc hộp 100 đô la Mỹ, phát hiện kho báu. Ông Emil Knoden, sống tại Belleville, bang Texas, Mỹ, là một cựu thủy thủ phục vụ trong quân đội Mỹ, đã nghỉ hưu và có sở thích sưu tầm đồ cổ. Ông đã mua một chiếc hộp cổ với mức giá 100 đô la Mỹ, hơn 2,3 triệu đồng. Chiếc hộp được cho là có từ thế kỷ 18.
gồm có 3 ngăn kéo với nắp hộp được đính bằng đá cẩm thạch từ một ngôi nhà cổ sau khi chủ sở hữu của nó qua đời. Tuy nhiên, sau đó ông đã phát hiện ra một ngăn kéo bí mật ở phía dưới cùng, bên trong đó chứa một kho báu thực sự. Điều đáng ngạc nhiên hơn cả là ông đã quyết định làm những gì mà bất kỳ quân nhân chính trực nào sẽ làm, là trả lại kho báu cho con trai của người chủ đã khuất. Đây chắc hẳn phải là một trong số những người may mắn nhất thế giới khi bất ngờ phát hiện kho báu từ trên trời rơi xuống. Nhưng cũng thật đáng ngưỡng mộ bởi sự trung thực của ông. Nếu là bạn, khi phát hiện ra kho báu này, bạn sẽ làm như thế nào? Hai, chiếc bình 300.000 bán được cả tỷ. Đã có rất nhiều người may mắn đến không thể ngờ, như bất ngờ trúng xổ số, bất ngờ nhận được đồ giá trị, hoặc thoát chết thần kỳ trong gang tấc. Và trường hợp của người đàn ông sau đây có lẽ sẽ được coi là một trong những người may mắn nhất thế giới, khi ông chỉ bỏ ra 10 bảng Anh, khoảng 300.000 đồng để mua một chiếc bình nhỏ chỉ cao khoảng 12 cm vì thấy nó trông thú vị mà không hề biết giá trị thật của chiếc bình. Vậy nên sau một thời gian mua về chơi, ông đem nó ra bán trên mạng eBay. Đến lúc này ông mới ngã ngửa vì có người sẵn sàng trả 10.000 bảng để mua lại nó. Cuối cùng, một người Trung Quốc đã chi hẳn 61.000 bảng, tương đương 1,7 tỷ đồng để được sở hữu chiếc bình cổ quý hiếm. Theo các chuyên gia nghệ thuật châu Á, chiếc bình cổ quý hiếm này ra đời vào khoảng giai đoạn 1736-1795, thời vua Càn Long, vị hoàng đế thứ 6 của nhà Thanh. Chiếc bình có thể do các nghệ nhân làm đồ gốm ở cung điện Bắc Kinh làm ra. 1. Chị ve chai nhặt được 1 triệu Yên Nhật. Nằm trong danh sách những người cực may mắn hôm nay là một người phụ nữ Việt Nam đầy nghị lực và rất trung thực. Người mà thế giới hôm nay muốn nói đó chính là chị Huỳnh Thị Ánh Hồng, quê ở Quảng Ngãi. Từ quê lên Sài Gòn từ năm 16 tuổi, người phụ nữ này đã làm rất nhiều việc như phụ bán quán nhậu, giúp việc nhà rồi đến công việc mua ve chai. Có lẽ do thương sự cần cù chịu khó của chị nên vào năm 2014, chị vô tình mua một chiếc thùng loa cũ nhưng bên trong có chứa tới 5 triệu Yên Nhật, tương đương khoảng 900 triệu đồng. Điều bất ngờ hơn là khi nhận được số tiền lớn, chị Hồng đã không giữ cho mình mà giao nộp toàn bộ cho công an để tìm chủ sở hữu hợp pháp. Tuy nhiên sau hơn 1 năm, số tiền ấy vẫn không tìm được chủ nên công an quyết định giao 5 triệu Yên cho chị Hồng. Với số tiền trời cho ấy, người phụ nữ có thâm niên 17 năm đẩy xe đi thu mua, nhặt ve chai này đã trở thành chủ vựa phế liệu. Bản thân chị cũng không ngừng học tập và chăm chỉ làm việc, từ đó mà gia đình có cuộc sống ổn định hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và các bạn nghĩ sao về nội dung hôm nay? Những ý kiến đóng góp của các bạn hãy để lại trong phần comment bên dưới nhé. Hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Và các bạn đừng quên follow kênh để cập nhật và xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!